Giữa hai bờ ánh sáng và bóng tối, có một kẻ canh giữ bất tử, tay cầm thanh gươm rực lửa, ngọn lửa không cháy bằng củi, mà bằng ký ức, bằng những bí mật chưa từng hé lộ. Khi thế gian lần đầu sa ngã, Ngài đứng đó, trước cánh cổng đã khép, ánh mắt lạnh hơn ngọn lửa trong tay. Bất cứ ai dám tiến đến, đều phải đối mặt với sự thật trần trụi nhất của linh hồn mình. Bạn có đủ can đảm để nhìn thấy bản thân qua ánh lửa không dung tha? Hay sẽ quay đầu và để ký ức bị vùi chôn mãi mãi? Thanh gươm ấy vẫn đang cháy, và đêm nay nó đang chờ lưỡi gươm của thiên thần. Trong những tràng thánh kinh bạc màu theo năm tháng, có một hình ảnh vẫn sáng rực lên như một ngọn lửa bất diệt, lưỡi gươm của thiên thần. Vũ khí không mang theo thù hận của loài người, mà mang theo cơn thịnh nộ thuần khiết từ thiên đàng. Ngày ấy, bầu trời Israel chìm trong một màu xám tro. Người ta không nghe thấy tiếng binh khí loảng xoảng, cũng không có tiếng vó ngựa hay trống trận vang trời. Chỉ có sự im lặng nặng trĩu như hơi thở cuối cùng của một giấc mơ đang lụi tàn. Và rồi, giữa không trung, một thiên thần xuất hiện, tay cầm thanh gươm rực sáng. Ánh gươm không phải là ánh thép lạnh, mà là ánh của một thứ lửa kỳ lạ, không thiêu đốt da thịt, nhưng thiêu cháy linh hồn. Không cần vung tay, không cần lời quát. Chỉ sự hiện diện của thiên thần đã khiến đất đai rung động. Chỉ trong khoảnh khắc, 70.000 linh hồn ngã xuống như những vì sao rơi đụng khỏi bầu trời đêm. Cái chết không đến từ thù ghét, cũng không phải trừng phạt mù quáng. Đó là cái chết của sự công bằng tuyệt đối, lạnh lùng, khủng khiếp và buồn bã. Vua David, người mang trọng tội vì lòng kiêu ngạo, quỳ gối giữa đồng hoang, mắt đẫm lệ nhìn thiên thần. Ông không xin cứu bản thân, chỉ cầu xin cho dân mình. Và trong khoảnh khắc đó, lưỡi gươm ngập tràn ánh sáng, rồi từ từ hạ xuống, lặng lẽ. Không có tiếng gió thổi, không có tiếng đất rên xiết, chỉ có sự tha thứ rơi xuống như giọt sương cuối cùng trên cánh đồng hoang vắng. Người ta thường nghĩ vũ khí mạnh mẽ nhất là những gì sắc bén, nặng nề. Nhưng lưỡi gươm của thiên thần không thuộc về thế giới của chiến tranh và thù hận. Nó thuộc về thế giới khác, nơi công lý không cần lời biện bạch, nơi tội lỗi nặng trĩu như chì, và sự cứu chuộc nhẹ nhàng như một hơi thở. Đôi khi, giữa những đêm tối của cuộc đời, tôi tự hỏi, nếu hôm nay thiên thần ấy lại giáng xuống, tay cầm thanh gươm rực lửa, liệu chúng ta sẽ cúi đầu trong ăn năn, hay vẫn ngẩng cao kiêu ngạo như những thành Sodom ngày xưa? Và có lẽ, đáng sợ nhất không phải là cái chết dưới lưỡi gươm đó, mà là khi nó vung qua, và chúng ta chẳng còn linh hồn nào để cứu. Đại hồng thủy, khi trời khóc. Có những đêm, bầu trời tối đến mức dường như chính ánh sáng cũng quên mất đường về. Những đêm như thế, người xưa kể rằng, trời từng khóc, nhưng đó không phải là những giọt nước mắt dịu dàng. Đó là cơn thịnh nộ hóa thành đại dương. Từ ngọn đồi xa xăm, người ta thấy những đám mây đen như đoàn quân kéo đến. Không tiếng sấm rền, không chớp lóe, chỉ là sự im lặng nặng nề, như cả thế giới đang nín thở. Và rồi, những giọt nước đầu tiên rơi xuống, lạnh buốt và nặng trĩu. Không ai ngờ, đó là khởi đầu của sự tận diệt. 40 ngày, 40 đêm. Đất không còn đất, trời không còn trời. Tất cả chỉ là một đại dương xám xịt vô tận, cuộn trào và gầm gào như muốn nuốt chửng cả những giấc mơ cũ kỹ nhất. Người và thú vật, nhà cửa và vườn quốc, tất cả bị xóa tên khỏi cuốn sổ của thế gian. Giữa biển nước vô tận ấy, có một con tàu nhỏ lặng lẽ trôi. Người thuyền trưởng, Noah, không phải là anh hùng, cũng chẳng phải là kẻ cứu thế. Ông chỉ là kẻ duy nhất còn biết lắng nghe tiếng nói thầm thi từ cõi trời. Trong lúc thế gian ngã nghiêng trong dục vọng và kiêu ngạo, chỉ có ông còn giữ lại được một đốm lửa nhỏ, niềm tin. Tại sao trời phải nổi giận? Tại sao không tha thứ? Hay có lẽ, trong tận cùng của sự sáng tạo, đôi khi cái chết cũng là một cách để sinh ra sự sống mới. Người ta vẫn hỏi, nếu ngày ấy bạn đứng dưới cơn mưa đầu tiên, bạn sẽ làm gì? Bạn sẽ chạy trốn, sẽ cầu xin, hay sẽ thầm thì những lời vĩnh biệt với một thế giới đã mục nát từ lâu? Không ai thực sự biết điều gì còn lại sau khi cơn đại hồng thủy rút đi. Người ta chỉ kể rằng, trong một buổi sáng mờ sương, khi nước rút dần khỏi những đỉnh núi, Noah thả một con chim bồ câu trắng. Và trên chiếc mỏ bé nhỏ ấy, một nhành ô liu xanh biếc lấp lánh dưới ánh mặt trời đầu tiên. Lời hứa rằng, dẫu có những ngày thế giới sụp đổ, ánh sáng vẫn tìm được đường quay trở lại. Có lẽ, đại hồng thủy không chỉ để quét sạch tội lỗi. Có lẽ, nó còn để nhắc chúng ta rằng, giữa tận diệt, niềm tin là thứ duy nhất không thể bị nhấn chìm.
Và đêm nay, dưới cơn mưa lặng lẽ ngoài khung cửa, bạn có nghe thấy không? Xa xăm nơi rìa ký ức, vẫn còn văng vẳng tiếng gầm của những con sóng xưa cũ. Một lời cảnh tỉnh nhẹ nhàng, dành cho những kẻ còn biết lắng nghe. Lửa và diêm sinh, bài ca của những thành phố chết, có những ngọn lửa không cần gió thổi, cũng không cần người nhóm. Có những ngọn lửa, bốc lên từ sự tuyệt vọng, từ nỗi giận dữ âm thầm của bầu trời. Một đêm nọ, ở tận cùng của sa mạc cháy khô, hai thành phố lặng lẽ biến mất khỏi bản đồ nhân gian. Tên chúng, như những tiếng thở dài xé nát không trung, Sodom và Gomorrah. Không ai nghe thấy tiếng quân lính hành quân, không ai kịp gào thét báo động. Chỉ có màn đêm, thình lình nứt toát, và một cơn mưa kỳ dị trút xuống, lửa và diêm sinh, từng hạt một, đỏ đực như những mảnh vụn của một cơn ác mộng đang vỡ tung. Có người nói họ thấy bầu trời được sáng nhưng không phải ánh bình minh. Đó là ánh lửa đang thiêu cháy những con đường nơi người ta từng cười nói, nơi những tiếng sáo, tiếng đàn từng vang vọng trong những đêm xa hoa. Tội lỗi đã ăn mòn từng phiến đá, từng giấc mơ, từng lời hứa. Và khi tội lỗi tràn ngập như dòng dung nham, bàn tay vô hình của trời đã không còn nương tay. Người ta kể rằng, trong khoảnh khắc ngọn lửa đầu tiên chạm xuống mái nhà, một thiên thần đứng nơi cổng thành, ánh mắt không giận dữ, cũng không thương xót. Chỉ có sự im lặng, cái im lặng khiến người ta hiểu rằng đã quá trễ để cầu xin. Quá trễ để quay đầu. Và rồi, tất cả chỉ còn là tro tàn. Những bức tường nứt vỡ, những ngôi nhà cháy thành hình thù méo mó, những tiếng khóc gào tắt liệm giữa cơn mưa đỏ. Chỉ có màn đêm, thình lình nứt toát, và một cơn mưa kỳ dị trút xuống, lửa và diêm sinh, từng hạt một, đỏ đực như những mảnh vụn của một cơn ác mộng đang vỡ tung. Có người nói họ thấy bầu trời được sáng, nhưng không phải ánh bình minh. Có lẽ, đôi khi chỉ một cái nhìn tiếc nuối cũng đủ để đóng băng linh hồn mãi mãi. Lửa và diêm sinh. Chúng không chỉ thiêu rụi những viên gạch hay mái ngói, chúng thiêu rụi cả những giấc mơ đã mục rửa từ lâu. Chúng là bài ca tiễn đưa dành cho những thành phố từng tự cho mình là bất tử. Bạn có nghe không? Đôi khi, giữa một cơn gió lạ thổi qua đêm tối, bạn sẽ ngửi thấy một mùi kỳ lạ, mùi của lưu huỳnh cháy. Và nếu đêm ấy đủ tĩnh lặng, bạn sẽ nghe tiếng thì thầm như tro bay trong gió. Hãy nhớ lấy, không có thành phố nào bất tử, không có linh hồn nào ẩn trốn được trước lửa trời. 7 ấn, 7 kèn, 7 bát thịnh nộ, khúc nhạc cuối của thế gian. Có những bài ca không dành để hát, có những khúc nhạc không để xoa dịu tâm hồn, mà để đánh thức những gì đang ngủ quên trong vực sâu tận cùng. Trong cuốn sách cấm kỵ của Khải Huyền, người ta tìm thấy những lời tiên tri nghẹn ngào như máu nhỏ giọt trên giấy. 7 ấn, 7 kèn, 7 bát thịnh nộ, 3 chương cuối cùng của thế gian. Ở nơi ngự trị của đấng ngồi trên ngai, một cuốn sách được niêm phong bằng 7 ấn. Không ai trên trời, dưới đất hay trong lòng biển sâu đủ sức mạnh để mở nó, ngoài chiên con mang dấu vết của sự hiển tế. Và từng ấn một, từng phong ấn một, được bẻ gãy. Mỗi lần một ấn mở ra, thế giới rung chuyển. Kỵ sĩ bốn phương cưỡi ngựa lao đi, chiến tranh, đói khát, bệnh tật, cái chết. Mặt trời hóa đen như bao tải lông, trăng nhuộm máu. Những linh hồn dưới bàn thờ gào thét đòi công lý. Và bầu trời, từng mảng, rơi xuống như những cánh cửa mục nát. Nhưng đó chỉ là khúc dạo đầu. Khi 7 thiên thần nâng 7 chiếc kèn lên môi, không khí của thế gian nặng nề đến mức ngay cả tiếng thì thầm cũng hóa thành tiếng than vang. Mỗi tiếng kèn thổi lên, một cơn thịnh nộ tràn xuống, mưa máu, sao băng, nước đắng như mật ngải, bóng tối phủ kín vương quốc. Một ngôi sao lớn, tên gọi ngải đắng, rơi từ trời, nhiễm độc nguồn nước của con người. Biển cả hóa thành máu. Và trong sự tăm tối đó, những cánh cửa khác bắt đầu mở ra, cánh cửa dẫn đến vực sâu. Cuối cùng, khi 7 thiên thần mang đến 7 bát thịnh nộ, mọi hy vọng, mọi cầu xin, mọi lời nguyện cầu đều hóa thành tro bụi. Mỗi bát đổ xuống đất, một phần của thế gian bị thiêu hủy, mụn nhọt đau đớn, biển chết, sông cạn, mặt trời thiêu đốt da người. Các thành trì đổ sụp, đảo trôi mất, núi lặn sâu vào lòng đất. Trong tiếng gầm của bão tố và tiếng khóc rền rĩ của những linh hồn lạc lối, chỉ còn vang vọng một câu hỏi lặng lẽ. Khi chiếc ấn cuối cùng bị bẻ gãy, tiếng kèn cuối cùng thổi lên, bát thịnh nộ cuối cùng đổ xuống. Liệu ai còn đứng vững để mà nhớ về những ngày đã mất? Có người nói rằng, 7 ấn, 7 kèn, 7 bát, thật ra vẫn chưa hoàn toàn kết thúc. Chúng chỉ đang chờ một đêm thật tĩnh lặng,
một vết nứt thật nhỏ trong thế giới này. Để lại trỗi dậy, và khi ấy, chúng ta sẽ nghe thấy một âm thanh rất khẽ. Tiếng bẻ gãy của phong ấn đầu tiên, thanh gươm rực lửa, kẻ gác đêm cô ơi cô những vết thương trên thế gian, sâu đến mức không gì có thể hàn gắn. Và có những kẻ canh giữ vĩnh hằng, tay nắm thanh gươm rực lửa, ngọn lửa không bao giờ tắt, dù thế giới có sụp đổ thành tro. Trong bóng tối giữa hai cõi, sống và chết, mơ và tỉnh, người ta truyền nhau câu chuyện về một lưỡi gươm cháy sáng như linh hồn của những vì sao đã lụi. Không phải ngọn lửa của lò rèn trần gian, cũng không phải lửa thù hận. Đó là lửa sinh ra từ cái giá lạnh tuyệt đối của công lý. Ngày loài người lần đầu sa ngã, khi chiếc lá đầu tiên rụng xuống từ vườn địa đàng, một thiên thần đã được sai đi, đứng trước cổng Eden, tay cầm thanh gươm rực lửa. Không để giết, không để săn đuổi, chỉ để canh giữ, để ngăn đôi mắt tham lam quay trở lại nơi họ không còn xứng đáng bước vào. Ngọn lửa ấy không cháy trên da thịt, nó thiêu đốt linh hồn. Bất cứ ai dám tiến gần sẽ cảm thấy ngọn lửa liếm vào tận ký ức, bóc trần từng ý nghĩ, từng lời dối trá đã từng ẩn nấp dưới lớp vỏ bọc vô hại. Có những đêm mưa lạnh, khi gió rít qua đồng hoang, người ta nói rằng có thể thoáng thấy bóng của thiên thần ấy, tay vẫn siết chặt thanh gươm cháy đỏ. Một ánh sáng đơn độc, run rẩy, nhưng không bao giờ lụi tàn. Và đôi khi, giữa những giấc mơ lạ lùng, ta lạc bước tới một cánh cổng đã khóa kín từ thuở sơ khai. Ở đó, ta thấy ngọn lửa đang múa. Ta thấy những vết tích cổ xưa, những tội lỗi chưa bao giờ quên. Một câu hỏi lặng lẽ trỗi dậy trong lòng ngực. Nếu cánh cổng mở ra, nếu ta bước qua thanh gươm ấy, liệu linh hồn ta sẽ bị thiêu rụi, hay sẽ được tái sinh? Không ai biết chắc, bởi thanh gươm rực lửa không đưa ra phán xét. Nó chỉ soi sáng. Và trong ánh sáng ấy, chính ta sẽ tự nhìn thấy bản chất thật sự của mình. Có lẽ, sâu thẳm trong chúng ta, ai cũng đang mang theo một cánh cổng đã khóa, một ngọn lửa vẫn đang âm ỉ đợi ngày được thắp sáng. Bạn có dám chạm vào ngọn lửa ấy để biết mình là ai? Hay bạn sẽ quay lưng để bóng tối nhẹ nhàng nuốt chửng tất cả? Câu trả lời vẫn đang cháy, lặng lẽ, trong tiếng gió của một đêm chưa bao giờ kết thúc.